Rồi chơi không nữa, yeah. Được thôi. Coi mở tiếng gì vậy? Đây là lần đầu tiên công ty Bắc nghiên cứu chế tạo kiểu robot Dracula đó, nhưng thật không ngờ.
Không mà chỉ có 4 cái đó thôi là đúng vậy. Ok. Vậy. Ngày nay nó mưa quá, làm sao mà đi được? Hay là chủ nhật, hay là Đi ra đây nè. em ở đây, đây cũng đúng mà. Để đó đi. Không, sai rồi. Tiên đâu? Ở đây nè. Rồi bỏ vô. Tiên. This morning house so clear a light as any to see the horizon and the fall. Excuses were 2 for a penny, but they all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, Ăn xong đi. Ba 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 ba